ơi! Ôi! Con chào bà. Bà ơi, tuần này bà nhớ đưa cháu đi tiêm mũi 5 trong 1 với cả uống vaccine bại liệt lần 2 nha bà. 3 tháng tuổi người ta đã tiêm mũi 2 rồi mà cô Phiêu nhà mình giờ 8 tháng tuổi rồi chưa cho cháu đi tiêm đó bà. Tụi nó đi dạy hết rồi, tôi đâu có biết chạy xe đâu. Ôi à! Ôi! Mũi 5 trong 1 với cả bại liệt uống lần 2. Cái này để em nói với Ui chứ mấy cái này em đâu có biết đâu chị. Ôi! Ôi! Dạ. Thứ năm 7 giờ sáng vaccine 5 trong 1 với cả bại liệt uống lần 2 nha Ui. Chị đưa Tuấn đợi thông tin rồi đó. Mà mấy nay sao anh Tuấn bị hư chị ạ? Chị Tâm á, tuần nào chị cũng ghé qua hết trơn á. Hay là mình nghỉ một bữa đưa thằng Phim đi tiêm đi. Ôi rồi mày lo cái gì? Cái con Tâm đó nó mới về xã mình được mấy năm nay thôi. Nó có biết gì đâu, nó nói vậy thôi. Chứ ở cái buôn mình này, từ trước tới nay có xảy ra cái dịch bệnh gì đâu. Mẹ này, mẹ nuôi con mẹ biết này. Hồi đó mẹ có tiêm phòng chích ngừa gì đâu. Thế mà con còn khỏe mạnh hơn thằng Phiếu bây giờ đấy. Đợt trước á, con đưa thằng Phim đi tiêm cái 5 trong 1 gì đó. Về mà thằng Phim nó khóc quá trời. Nó sốt lì bị 2 ngày. Nhưng mà không tiêm cũng lo, mà tiêm cũng lo mẹ ạ. Rồi gì? Nếu mà nó quan trọng á là người ta xuống dưới buôn của mình người ta tiêm luôn rồi. Bây giờ đi lên trên xã vừa xa, vừa hết một ngày công nữa. Ai mà tiêm cho nổi. Ừ, đúng rồi đấy. Cuối tuần này có tiêm sởi mũi 1 cho trẻ 9 tháng tuổi đó ơi. Sáng thứ 6 7 giờ nhớ đưa cháu lên trạm tiêm nha. Mà bữa chị có nhắc em có buổi tiêm 5 trong 1 với cả uống vaccine bại liệt sao không thấy đưa cô Phiêu đi tiêm. Sao mà tiêm cái gì nhiều dữ vậy chị? Nhưng đang yên đang lành, tiêm vô con em nó khóc. Nó sốt thêm nữa, em mất mấy ngày ở nhà trong nó cực lắm. Tiêm một mũi đủ rồi. Thôi em không có đưa đi tiêm đâu. Sốt là triệu chứng nhất thời của vaccine thôi em. Em tiêm đủ 3 mũi 5 trong 1 á là phòng được 5 loại bệnh lần ấy. Bại liệt này, bạch hầu này, ho gà này, uốn ván này, viêm màng. Thôi. Con em nó khỏe mạnh vậy, làm gì mắc gì bệnh dưới vậy chị? Phòng bệnh hơn chữa bệnh em ơi. Bữa buôn bên kia ấy, có một ca bị bại liệt, giờ kèo cơ nằm liệt cả đời đó em. Chị á, thì chị chạy hù dọa người khác thôi. Chứ buôn này á, lâu nay làm gì có ai không đi tiêm mày bị mắc bệnh gì đâu. Nếu mà chị nói ở trong buôn mình á đã từng có người mất con vì không tiêm vaccine á, thì em có tin chị không? Trời ơi, có hả? Người ta ồn quá trời rồi. Chứ em toàn nghe người ta kể đi tiêm, nào là sốt, rồi lại bệnh hơn. Phải thêm miếng nào đâu. Nếu mà em không tin chị á thì ngày mai đi vận động cùng chị đi. Chị chỉ cho em thấy là ai đúng hay sai liền à. Nếu em đúng, còn chị sai thì sao? Nếu mà như em nói á, không có người mất á, vì không tiêm vaccine á, thì từ nay trở đi chị sẽ không xuống nhà vận động em. Mà cũng không có gọi điện làm phiền gia đình em luôn. Chị nói đó, chị nhớ nha. Hứa luôn, chị còn mong là em nói đúng. Anh Phôi ơi, sáng thứ 6 này anh nhớ đưa cháu đi tiêm sởi mũi 1 nha. Để tôi tính. Anh cầm thêm tờ phiếu thông tin này đi, rồi có gì tranh thủ đưa cháu đi tiêm nha. Vừa có kháng thể bảo vệ bé, sau này lỡ có dịch bệnh xảy ra thì mình không cần phải lo nữa. Có thấy đứa nào bệnh đâu mà lo. Đó là vì nhiều trẻ được tiêm ngừa rồi đấy anh. Tiêm ngừa nó giống như một cái khiên bảo vệ vậy đó. Khi mà đủ trẻ được tiêm ngừa rồi thì dịch bệnh sẽ không có cơ hội lây lan nữa. Anh
đưa cháu đi tiêm đi. Vừa tốt cho cháu này, vừa giúp cả buôn mình bảo vệ được những đứa trẻ khác khỏi các cái dịch bệnh nguy hiểm. Để tao đọc thử. Lần sau ấy, chị mang đôi cái khiên cho chị hiểu. Nhà tôi á, buôn bán suốt không có ngày nghỉ. Với lại á, con bé ở nhà nó khỏe mạnh, có bệnh gì đâu mà tiêm. Đúng ha chị ha. Mình còn phải kiếm tiền mà. Chứ ai kiếm tiền cho mình chị ha. Đúng rồi em. Trời ơi, chị ơi, mình buôn bán suốt ngày tiếp xúc với nhiều người. Rồi con bé nhà chị lỡ nó đi ra nó tiếp xúc với con bệnh nhân nó bị sởi thì làm sao? Lúc đó chị có đủ tự tin không? Mà lúc đó lại tiền mất tật mang đó chị. Vừa tốn tiền, vừa tốn thời gian. Ha. Giờ chị mới nghĩ ra, sáng nay cũng gặp nhiều khách hoi, dữ lắm. Ủa rồi tiêm mấy cái này có tốn tiền không chị nhỉ? Em ơi, cái này được nhà nước mình hỗ trợ hết trơn ạ, không có tốn xu nào hết. Ồ, hay quá vậy. Bữa thằng cháu tôi nó đi tiêm một phòng khám ấy. Trời ơi, tốn mấy trăm nghìn một mũi luôn. Trời ơi, mấy trăm ngàn một mũi. Mắc dữ vậy luôn hả chị? Chứ làm sao? Tôi chờ chị Tâm tới nhà để kêu đi tiêm vaccine không đấy mà. Ủa, bộ bên nhí nhà chị bị bệnh hả chị? Mày bệnh không à? Ngồi xuống tao kể bay nghe cái này. Hôm trước, cái nhí nó lên xóm trên thăm bà con, cả đám con nít, có một cô nhóc nó bị ho gà, thế là về, cả lú nó bị lây theo, làm ta sợ muốn chết. Mà cũng may, cả đám con nít đó có mỗi nhí được tiêm đủ mũi 5 trong 1 đó chị Tâm, may mà cái nhí nó không sao á. Không có tiêm. Biết có gì trong này đâu mà tiêm. Người trong buôn đồ mới là con nít tiêm cái này vô là bỏ ăn rồi sốt cao tùm lum mà tiêm cái gì. Chị ơi, chị nghe ai nói kỳ vậy? Vaccine là để bảo vệ trẻ khỏi những tác nhân gây bệnh nguy hiểm mà chị. Đừng có nói nữa, chị đừng có hù người ta nữa. Tôi nói không tiêm là không tiêm. Thôi ơi, để chị nhắn tin Zalo cho bà sau cũng được. Em nghe bà nói giọng em tức cái gì. Thôi, mai mốt chị phải đem theo cái khiên bảo vệ á. Để làm chi? Bảo vệ em khỏi bà. Ủa, nay đi đâu lên đây vậy? Nay trên rẫy xong sớm nên chạy qua. Sao rồi? Đi vận động người dân cực không? Em bực á, em bực cái bà Đào ơi. Bà cọc cằn gì đâu á. Không nghe tụi em nói gì hết trơn. Đá vậy bà còn đuổi tụi em đi y như đuổi tà. Đó giờ chị cũng đâu có tin vô vaccine đâu. Anh tưởng em cũng vậy. Thì giờ em thấy tiêm vaccine cũng có tác dụng thiệt. Nghe chị Tuyết kể, bé nhí nhà chị bữa đi lên xóm trên thăm bà con, mà xóm nó có một cậu nhóc nó bị ho gà thôi mà về cả lú vị luôn. Vậy mà bé nhí nhà chị phải re à. Em nghe chị sẽ đi của kể nha, là bà con của chị á, bữa đưa con trai mình đi tiêm ngoài phòng khám á, có mỗi một mũi à, mà tôi mất mấy trăm ngàn lận đó. Y tế mình người ta làm miễn phí thôi à. Vậy là bây giờ chị Tâm chị thắng cái kèo này chứ gì nữa. Chưa chắc. Em thấy tiêm vaccine thì có tác dụng thiệt. Nhưng mà anh Phối với lại chị Lua cũng đâu có sai. Mình không tiêm gì mình cũng đâu bị gì đâu. Với lại anh thấy lâu nay buôn mình có mấy cái dịch bệnh này không? Em cũng không thấy bé nào trong buôn mà không tiêm á mà bị bệnh nặng gì hết trơn á. Chỉ báo đài này rồi y tế người ta thích hù dọa mình thôi à. Nói như kiểu là không bắt đồ là không có ăn trộm đấy á. Hay khỏi khóa cửa nhà xem sao. Mà nếu nó quan trọng vậy á, sao chị không đem xuống dưới buôn á, chị tiêm luôn. Đúng rồi. Bây giờ đem lên trên xã nha, là nó vừa xa mà nó vừa cực nữa. Vaccine người ta phải bảo quản lạnh, rồi sắp xếp dụng cụ bàn ghế các kiểu. Em nói như kiểu là đi bán bánh mì để xách giỏi tới từng nhà rừng. Nghe có lý ha. À mà này, em không hiểu sao á thì là có thể kiên trì được luôn á. Mình đi vận động người ta, nhiều người á, họ đâu có muốn nghe mình nói gì đâu. Em hồi xưa chị về đây chị cũng như chị Lua, chị Đào vậy đó, không có tin tưởng vào vaccine. Cái chị nghĩ là con mình khỏe mình biết, cho nên chị cũng lười đưa cháu đi tiêm lắm.
Cho tới một ngày bé Bi của chị nó, con gái đầu lòng, nó bị sốt. Chị cũng nghĩ là bé bị sốt, cảm sốt bình thường thôi. Cho tới khi là bé bị sốt cao liên tục, cả người bé nó nổi ban đỏ, sốt cao khó thở. Chị mới đưa cháu vào viện. Bác sĩ bảo là cháu bị sởi. Bé lúc đó bị biến chứng nặng rồi. Chị chỉ hy vọng là bác sĩ có thể cứu được bé. Nhưng không. Cháu đã mất sau 6 ngày nằm viện. Lúc đó chị mới hiểu là chỉ cần một mũi tiêm thôi. Một mũi tiêm thôi là có thể cứu được bé Bi thoát khỏi cảnh như vậy rồi. Cho nên là đứa sau á, chị quyết định không do dự nữa. Chị đưa bé đi tiêm đầy đủ hết. Lúc về đây á, thấy bà con mình cũng chưa hiểu nhiều. Cho nên là chị quyết định là chị làm y tế thôn buôn luôn. Họ ghét chị cũng được, nghĩ chị phiền cũng không sao. Vì tụi nhỏ nó đâu có sự lựa chọn đâu. Chị chỉ nghĩ là nếu mà tuyên truyền tới được một người á thì có thể cứu được một bé thoát khỏi cảnh như Bi. Con không chơi bác sĩ ơi. Chị, cháu bị làm sao vậy chị? Dạ nó sốt ly bì mấy bữa nay rồi, bữa nay là chừng nó đứng không vững nữa bác sĩ. Chị bình tĩnh đi, chị mang cháu vào đây để chúng tôi kiểm tra xem. Cháu ở nhà sốt mấy ngày rồi chị? Dạ sốt 2 ngày liên tục rồi bác. Cháu có nôn với đi ngoài không? Dạ có ói. Cháu bị yếu là từ lúc nào đấy? Ở nhà là đưa đi khám hay là uống thuốc gì chưa? Dạ cái chân bé yếu từ hồi sáng rồi bác, đứng không có vững. Từ lúc sinh cháu tới bây giờ gia đình đã đưa cháu đi uống vaccine bài liệt hay tiêm vaccine bài liệt lần nào chưa? Dạ chưa. Qua bác sĩ khám á, thì chẩn đoán là cháu bị liệt mềm cấp nhá. Do cháu chưa có tiền sử tiêm vaccine bài liệt cũng như uống vaccine bài liệt, bác sĩ đang nghi ngờ là cháu là bị bài liệt nhá. Bác ơi, bác có lộn không bác? Cái bệnh này chữa được đúng không bác? Cái này là sốt bình thường Rồi, bác. chị bình tĩnh đi. Bây giờ bác sẽ cho cháu nó uống thuốc hạ sốt rồi chuyển lên trên để có máy móc phương tiện để chẩn đoán chuyên sâu hơn nhé. Đây bây giờ tiêm kịp gì sao cô em không có nghe lời chị bây giờ cô bây giờ tiêm kịp không nha bác? Bác ơi bác cứu con em giùm bác ơi. Chị Tâm ơi, ôi ơi trời ơi cô em Thằng Phim nhà mình á, nó còn có mấy mũi chưa tiêm, mình đưa con đi tiêm hết nha anh. Có lịch tiêm là anh chở hai mẹ con em đi luôn. Có chừng xe ổng hư thì kêu chị qua chị chở đi nha. Chị hiểu. Bây giờ chắc chắn là nó nổ. Không có tới lượt của chị đâu.